nửa vầng trăng, em cắt luôn cả con sóng. Nếu anh có túi bóng thì em cắt cho. Nếu anh có lo trình độ em yếu kém thì hãy đến thăm máy siêu cấp nhà em. Tốc độ 1 phút 250 phát. Vô lý. Chỉ thua tốc độ quay xe của Hải. Quay xe. Hãy cho em một khuôn cắt, em sẽ cắt cả thế giới cho anh xem. Ghê chưa? Hình chữ M. Và đây là hình chữ O. Hình như em đã phải lòng anh. I need somebody who can love me at my worst. 16cm là khổ tối thiểu mà bên em có thể cắt được. Thế nên là Lily, phóng viên thường trú tại nhà máy Vivaco,